Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi tụ tập đầy đủ trước thềm chung kết, tất cả mọi người được xem khai mạc bằng một màn cơm chó siêu lãng mạn của Long Hạo Thần và Thải Nhi. Lúc này, một lão giả đại diện bước lên phía trước, tuyên bố chính thức bốc thăm cho vòng đấu này. Nội quy bốc thăm vô cùng đơn giản, tất cả sẽ chia làm 10 đội, những người bắt được trái cầu cùng màu sẽ về chung một đội. Ngay khi 60 viên cầu sắc màu rời khỏi tay các y nhân được ném lên trên chính giữa không trung, rất nhanh, các tuyển thủ đã dục dịch nắm bắt trái bóng thuộc về mình. Dĩ nhiên, quá trình bốc thăm không diễn ra trong hòa bình. Nhiều người vì nhắm trúng một trái bóng mà ẩu đả lẫn nhau ngay trước thềm diễn ra trận đấu. Lúc này, đứng ngay chính giữa sàn đấu, Thải Nhi tùy ý chọn một viên cầu gần nhất. Màu sắc trên trái cầu này chính là màu tím. Thấy thế, rất nhiều tuyển thủ bị vẻ bề ngoài lạnh lùng của nàng làm cho sợ hãi mà bảo nhau né tránh những trái cầu màu tím. Dương Văn Chiêu vẫn chưa động thủ. Tuy nhiên, khi thấy Thải Nhi chọn trúng trái bóng kia, hắn nhủ với lòng mình sẽ quyết tâm lấy được trái bóng cùng màu với nàng. Nghĩ là làm, thân hình Dương Văn Chiêu khẽ động, tầm nhìn hướng về trái cầu màu tím ngay chính giữa không trung. Ngay sau đó, liền phát lực bay lên nắm lấy trái cầu. Thế nhưng, nhận ra mục tiêu của hắn, Long Hạo Thần tuyệt nhiên không thể để hắn vào chung một đội với Thải Nhi được. Ngay khi tay Dương Văn Chiêu vừa chạm đúng trái cầu tím, định thu về, thì Long Hạo Thần từ dưới bay lên, hất văng trái cầu ra xa. Sắc mặt của Dương Văn Chiêu trầm xuống, ngay sau đó liền phát động công kích về phía Long Hạo Thần. Nhìn thấy tuyển thủ số 1 và số 97 lần nữa giao tranh, những người khác không khỏi hiếu kỳ. Tuy rằng kỵ sĩ Thánh Điện và thiết khách Thánh Điện đều phong tỏa tin tức, nhưng 10 thiết khách đứng đầu không ai không phải là tuổi trẻ người tài, sau lưng cũng có thực lực chống đỡ. Bọn họ mơ hồ biết được, mấy hôm trước, hai đại thánh điện đột nhiên quan hệ căng thẳng, bởi vì thiết khách đứng đầu ám sát một thí sinh của kỵ sĩ Thánh Điện. Nguyên nhân lại vì một thí sinh khác của kỵ sĩ Thánh Điện, không cần phải nói, chính là kỵ sĩ số 97 trước mắt đang cùng Dương Văn Chiêu giao chiến. Vì cả hai thương thế đều chưa hoàn toàn khôi phục, cho nên không có đấu đá quyết liệt như trong trận thi đấu vòng loại. Cuối cùng, Dương Văn Chiêu gần như nắm chắc được trái cầu màu tím trong tay, thì lúc này hắn bị một cái ôm màu hồng không biết từ đâu phóng đến, hất văng trái cầu ra chỗ khác. Tuy rằng nhiều người không dám chung một đội với Thải Nhi, nhưng không thể phủ nhận sức hấp dẫn của ngũ giai bài danh top 1 thiết khách điện. Ngay lúc này, ngoại trừ những người đã lựa chọn được khối cầu cho mình, thì rất nhiều tuyển thủ khác đang tranh giành quyết lấy cho được trái bóng tím để cùng đội với Thải Nhi. Tư Mã Tiên không thể nghi ngờ cũng tiến thẳng vào chung kết, mà lúc này ở giữa không trung hắn đang cùng với một nữ chiến sĩ khác công kích lẫn nhau. Mục tiêu của hai người cũng chính là trái cầu màu tím. Lúc này, ở phía bên kia, một người đá tí hon bất ngờ xuất hiện, cướp lấy trái cầu màu tím trong tay Long Hạo Thần, mặc dù trên tay của nó vẫn giữ khư hai khối cầu màu hồng. Lâm Hâm ở một hướng khác hiện tại đã nắm chắc trong tay thạch cầu màu tím. Với bài danh ma pháp sư top 1 thì không ai dám đắc tội với hắn. Tuy nhiên hiện tại, tên tóc xanh này lại bắt đầu ra vẻ, hắn đang nắm trong tay khối cầu cùng đội với tuyển thủ có năng lực được cho là mạnh nhất lần này. Nhưng mà chuyện là oan gia ngõ hẹp của hắn, kỵ sĩ Lý Hinh cũng sở hữu trái bóng cùng màu, cho nên hắn thật sự không muốn ở cùng một đội với nàng. Lúc này, có 2 đến 3 tên tuyển thủ ở gần có thạch cầu màu xanh và màu vàng muốn đổi cho hắn. Mặc dù Lâm Khâm chưa có quyết định là có nên đổi hay không, nhưng mà hai thanh niên kia tranh giành đã đánh nhau sứt đầu mẻ trán. Vũ khí trên tay cả hai đã phát động công kích về phía đối phương. Lý Hinh tuyệt nhiên cũng chả ưa cái tên tóc xanh hay ra vẻ kia, nên cũng tò mò quan sát trận đấu của hai người kia. Dĩ nhiên, để vào được vòng chung kết, không ai không phải là cao thủ. Vượt qua hàng nghìn thí sinh vòng loại, thực lực những người này đều không hề đơn giản. Cuộc chiến không hồi kết của các tuyển thủ trong ngày bốc thăm vẫn đang diễn ra vô cùng sôi nổi. Liệu rằng những thành viên nào sẽ may mắn về chung một đội với manh nữ bài danh top 1 thiết khách điện đây? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.